Nhìn một nắm cát ngoài bãi biển, rất khó tin thứ vật liệu lộn nhổn, thô ráp và đầy bụi ấy lại có thể biến thành những tấm kính trong veo trên cửa sổ, những chiếc chai bóng loáng, màn hình điện thoại hay thậm chí là kính thiên văn dùng để nhìn hàng tỷ năm ánh sáng vào vũ trụ. Một bên là cát, dẫm chân lên thấy thô ráp, một bên là thủy tinh, nhẵn bóng trong suốt và có thể phản chiếu hình ảnh. Hai thứ này tưởng như chẳng liên quan đến nhau một chút nào. Nhưng về mặt hóa học, chúng lại có quan hệ gần gũi đến mức có thể xem thủy tinh là cát đã được nấu chín bằng công nghệ rất đặc biệt. Điều thú vị nằm ở chỗ, cát không hề biến mất khi được nung, nó cũng không cháy thành tro như gỗ, không bốc khói như nhựa, không tan biến như đường bị bỏ vào nước. Dưới nhiệt độ cực cao, cấu trúc bên trong của cát bị phá vỡ, những hạt cát rắn cứng mềm dần ra, nóng chảy thành một dòng chất lỏng đặc quánh. Sau đó, nếu dòng chất lỏng ấy được làm nguội đúng cách, nó không quay trở lại thành những hạt cát ban đầu mà đông cứng trở thành thủy tinh. Đây là một trong những màn biến hình kỳ lạ và quan trọng nhất mà con người từng học được từ tự nhiên. Thủy tinh không hoàn toàn là phát minh của con người. Trong tự nhiên đã có những dạng thủy tinh từ rất lâu trước khi loài người xuất hiện. Khi núi lửa phun trào, một thời gian sau có thể xuất hiện đá thủy tinh. Loại đá này có màu đen bóng, cạnh vỡ rất sắc. Người tiền sử từng dùng nó để làm dao, mũi tên và dụng cụ cắt. Sét đánh vào bãi cát cũng có thể tạo ra thủy tinh tự nhiên, bởi vì nhiệt độ trong tia sét là rất lớn. Con người có lẽ đã quan sát những vật liệu tự nhiên này từ sớm. Việc sản xuất thủy tinh nhân tạo được cho là xuất hiện cách đây vài nghìn năm tại khu vực Lưỡng Hà và Ai Cập cổ đại. Ban đầu, thủy tinh là vật liệu quý hiếm, dùng để làm hạt trang sức, đồ nghi lễ hoặc vật phẩm cho giới nhà giàu. Khi đó, một món đồ thủy tinh có thể quý chẳng kém gì đá quý. Về sau thì kỹ thuật thổi thủy tinh ra đời giúp con người tạo ra chai, bình, cốc nhanh hơn rất nhiều. Thay vì phải đúc từng món đồ dày nặng, họ dùng một ống dài thủy tinh nóng rồi thổi vào không khí bên trong. Khối thủy tinh phồng lên như bong bóng, người thợ vừa xoay, vừa kéo, vừa tạo hình cho đến khi có được chiếc bình mong muốn. Từ đó thủy tinh dần đi từ cung điện ra đời sống, nó xuất hiện trên cửa sổ, bàn ăn, phòng thí nghiệm, kính mắt, kính hiển vi và kính thiên văn. Nếu không có thủy tinh, khoa học hiện đại có lẽ đã phát triển chậm hơn rất nhiều, bởi con người sẽ khó quan sát vi khuẩn, tế bào, hành tinh và các thiên hà xa xôi. Nhưng vì sao cát lại có thể làm ra thủy tinh được nhỉ? Thì phải hiểu bên trong hạt cát có gì. Cát không phải tên của một chất hóa học duy nhất, nó chỉ là cách chúng ta gọi những hạt đá, khoáng vật và vật chất tự nhiên có kích thước rất nhỏ. Cát ở mỗi nơi có thể khác nhau. Có nơi cát trắng như đường, có nơi màu vàng nhạt, có nơi nâu đỏ, thậm chí có những bãi biển cát đen do đá núi lửa bị nghiền vụn. Tuy nhiên, loại cát thường được dùng để làm thủy tinh chứa rất nhiều khoáng vật thạch anh. Thành phần quan trọng nhất trong thạch anh đó là silic dioxide, có công thức hóa học là SiO2. Đây là hợp chất gồm nguyên tử silic liên kết với nguyên tử oxy. Hai nguyên tố này cực kỳ phổ biến trong lớp vỏ trái đất. Oxy không chỉ có trong không khí mà còn nằm trong đá, đất và khoáng vật. Silic cũng có mặt ở gần như khắp mọi nơi trong các loại đá. Khi silic và oxy liên kết với nhau, chúng tạo thành một mạng lưới bền chắc. Và chính mạng lưới ấy khiến những hạt thạch anh có độ cứng cao, chịu nhiệt tốt và khó bị phá hủy. Các thạch anh ngoài tự nhiên thường được hình thành qua một hành trình rất dài. Ban đầu nó có thể nằm trong những khối đá lớn ở trên núi. Mưa, gió, nắng nóng, giá lạnh và dòng nước làm đá nứt vỡ. Các dòng sông cuốn những mảnh đá đi hàng trăm hàng nghìn cây số. Trên đường di chuyển, chúng va đập vào nhau, bị mài nhỏ dần rồi trở thành cát. Vì thạch anh khá bền nên trong khi nhiều khoáng vật khác đã bị phân hủy hoặc cuốn trôi, thạch anh vẫn tồn tại. Bởi vậy, rất nhiều bãi cát trên thế giới chứa lượng lớn silic dioxide. Cát biến thành thủy tinh như thế nào? Muốn biến cát thành thủy tinh trước hết phải dùng nhiệt độ cực cao. Các thạch anh nguyên chất có nhiệt độ nóng chảy vào khoảng 1700 độ C. Đây là mức nhiệt độ khủng khiếp, sắt đã đỏ rực từ lâu, nhiều kim loại khác cũng đã chảy thành chất lỏng. Nhưng cát silic vẫn được nung nóng hơn nữa mới chịu mềm ra. Chính vì vậy con người thời cổ không thể đơn giản nhóm một đống củi rồi ném cát vào là có ngay một tấm kính. Khi nhiệt độ đã đủ cao, các hạt cát bắt đầu mất đi cấu trúc rắn ban đầu. Những liên kết trong mạng tinh thể bị xáo trộn. Cát dần chuyển thành một chất lỏng nóng đỏ, đặc quánh, giống như mật ong nhưng nóng hơn hàng nghìn độ. Trong trạng thái ấy, vật liệu có thể được kéo, cán, thổi, ép hoặc đổ vào khuôn để tạo thành nhiều hình dạng khác nhau. Điều quyết định nằm ở quá trình làm nguội. Nếu một chất lỏng thông thường nguội đi, các nguyên tử hoặc phân tử thường sắp xếp lại thành những hàng lối có trật tự, tạo nên tinh thể. Nước đóng băng thành đá cũng là một ví dụ. Các phân tử nước sắp xếp theo cấu trúc nhất định, nhờ vậy băng có dạng tinh thể. Nhưng thủy tinh lại khác. Khi chất lỏng silica được làm nguội, các nguyên tử không kịp trở về một cấu trúc tinh thể đều đặn như trong thạch anh. Chúng bị giữ lại trong trạng thái sắp xếp khá lộn xộn. Vật liệu đã cứng nhưng bên trong không có trật tự tinh thể rõ ràng như muối, kim cương hay thạch anh. Vì thế các nhà khoa học gọi thủy tinh là chất rắn vô định hình.
Sự lộn xộn ở cấp độ nguyên tử này chính là một trong những nguyên nhân khiến thủy tinh có tính chất khác hẳn với cát ban đầu. Nó không còn là những hạt cát nhỏ rời rạc mà trở thành một khối liền mạch, bề mặt nhẵn, cứng và có thể trong suốt. Thực tế thì người ta cũng không dùng cát nguyên chất để làm thủy tinh, bởi vì nếu dùng loại này nhà máy sẽ phải nung tới gần 1700 độ C, vừa tốn tiền nhiên liệu vừa làm lò nhanh xuống cấp, khiến chi phí sản xuất bị đội lên rất cao. Vì thế người ta trộn thêm soda để hạ nhiệt độ nóng chảy xuống khoảng 1400 đến 1500 độ C. Tuy nhiên nếu chỉ có cát và soda thì thủy tinh lại dễ bị nước và hóa chất ăn mòn, nên phải bổ sung thêm đá vôi để tăng độ bền và độ ổn định. Nhờ vậy mới tạo ra loại thủy tinh soda, vôi, silica phổ biến hiện nay. Dùng để làm kính cửa sổ, chai lọ và nhiều đồ gia dụng. Trong hỗn hợp này, cát silica vẫn chiếm khoảng 70% hoặc hơn, còn soda giúp dễ nung chảy, đá vôi giúp thủy tinh bền chắc. Nói đơn giản, cát vẫn là nguyên liệu chính, nhưng muốn tạo ra thủy tinh tốt thì không thể chỉ có cát. Giống như nấu cơm, không chỉ cần gạo mà cần phải có nước, nhiệt và cách nấu phù hợp. Nhiều người nghĩ cứ xúc cát ngoài bãi biển về, bỏ vào nung là có thể làm được kính trong veo. Thực tế không đơn giản như vậy. Cát dùng trong ngành thủy tinh phải đáp ứng nhiều yêu cầu nghiêm ngặt. Quan trọng nhất là hàm lượng silica phải cao và lượng tạp chất phải thấp. Cát biển thường lẫn muối, vỏ sò, đất sét, chất hữu cơ và nhiều khoáng vật khác. Cát sông cũng có thể chứa bùn, sắt, nhôm và các hạt đá vụn. Những tạp chất này có thể làm thủy tinh đổi màu, nổi bọt, xuất hiện vệt hoặc giảm độ bền, gây khó khăn trong quá trình nung. Muốn làm kính siêu trong, chẳng hạn như kính quang học, kính dùng cho thiết bị khoa học hoặc tấm pin năng lượng mặt trời, cát phải có độ tinh khiết cực cao. Nguyên liệu được rửa, sàng, tuyển và xử lý bằng nhiều công đoạn để loại bỏ tạp chất. Cát càng sạch, sản phẩm càng trong và càng ít khuyết tật. Điều này cũng giải thích vì sao cát xây dựng và cát làm kính không hoàn toàn giống nhau. Cát xây dựng cần có kích thước và độ bám phù hợp để trộn bê tông hoặc vữa. Cát làm kính lại cần thành phần hóa học chuẩn xác. Hai loại cùng gọi là cát nhưng công dụng và tiêu chuẩn khác nhau. Thế thì trong nhà máy người ta đang sản xuất như thế nào? Trong nhà máy hiện đại, cát silica được trộn với soda, đá vôi, một số phụ gia và cả thủy tinh cũ đã nghiền nhỏ theo tỷ lệ chính xác. Thủy tinh vụn giúp hỗn hợp nóng chảy nhanh hơn, tiết kiệm nhiên liệu và giảm lượng cát phải khai thác. Tất cả các lò nung hoạt động liên tục ở nhiệt độ trên 1500 độ C cho đến khi biến thành một dòng thủy tinh đặc quánh và đồng nhất. Trong quá trình này, nhà máy phải loại bỏ bong khí, tạp chất và các vệt không đều, bởi chỉ một lỗi nhỏ cũng có thể làm tấm kính bị mờ, gợn hoặc dễ nứt. Để sản xuất kính phẳng, thủy tinh nóng chảy được đổ lên một chiếc bể thiếc lỏng. Vì nhẹ hơn thiếc và không hòa lẫn với thiếc, thủy tinh nổi trên bề mặt rồi tự hình thành một tấm phẳng nhẵn như mặt nước. Sau đó giải kính được đưa qua đường hầm làm nguội từ từ để tránh tích tụ ứng suất bên trong. Khi đã ổn định, kính được cắt thành từng tấm, kiểm tra chất lượng rồi chuyển đi làm cửa sổ, đồ nội thất hoặc màn hình điện tử. Nghe qua chỉ là trộn, nung, đổ và làm nguội, nhưng để tạo ra một tấm kính rộng hàng mét, độ dày gần như tuyệt đối đồng đều, không bọt khí, không vết xước và không gợn sóng, lại là cả một công nghệ cực kỳ chính xác. Cuối cùng, một trong những ưu điểm lớn nhất của thủy tinh đó là có thể tái chế nhiều lần. Chai lọ cũ được thu gọn, phân theo màu, rửa sạch rồi nghiền nhỏ. Phần thủy tinh vụn này được trộn vào nguyên liệu mới và đưa trở lại lò. Thủy tinh vụn dễ nóng chảy hơn cát và các khoáng vật ban đầu. Nhờ đó, nhà máy cần ít năng lượng hơn. Việc tái chế còn giúp giảm lượng cát phải khai thác và giảm rác thải phải chôn lấp. Về lý thuyết, thủy tinh có thể được tái chế lặp đi lặp lại mà vẫn giữ gần như được nhiều tính chất quan trọng của mình. Cảm ơn vì đã dành sự quan tâm. Nếu thấy thú vị, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất.